hít đất được 100 cái mà để co lỏng, thì ngực bạn gần như không ăn gì cả, tin được không? Vì trong hít đất, co là công tắc, còn ngực chỉ là bóng đèn được bật phía sau. Trong video này, Xám sẽ giải mã cơ chế mà 90% người tập tại nhà bỏ qua để bạn không phí công vô ích và các biến thể tay rộng, tay hẹp của chúng. Vấn đề không phải ở số lượng đâu bạn ơi, mà là cách cơ thể bạn phản ứng. Co không siết chặt, vai bị co lên gần tai, toàn bộ lực bị phân tán lung tung. Thử ngay đi nào, giơ hai tay rộng bằng vai, siết co lại, làm 10 cái hít đất trước gương, xem hông có sụp xuống không, vai có nhún lên không. Nếu có, bạn đang tự lãng phí thời gian của chính mình đấy. Phong chuẩn quyết định cơ ngực bạn, chứ không phải số rep. Nghe này, hypertrophy, hay nói cho dễ hiểu là cơ to lên, chỉ xảy ra khi lực được phân bổ đúng vào cơ ngực, vai, cơ tam đầu, cơ tay sau và có nghiên cứu từ Journal of the Chan and Conditioning Research 2016 cho thấy rõ nếu form sai như hông sụp hoặc vai nhún lên, hoạt động EMG, đo điện cơ, ở phần cơ ngực lớn giảm tới 30%. Đây chính là lý do nhiều bạn thất bại ngay từ đầu. Thay vì đuổi theo số rep cao rồi tập lung tung, bạn nên ưu tiên giữ thân thẳng như plan. Ví dụ nhé, trong một buổi tập, nếu hít đất với co lỏng, ngực chỉ nhận 60% lực tác động, giống như squat mà không siết bụng lại vậy. Lỗi phổ biến, khuỷu tay xòe ra làm giảm hiệu quả và tăng rủi ro chấn thương. Elbow flaring hay khuỷu tay xòe rộng ra, lực tác động sẽ bị chuyển sang vai thay vì ngực, dẫn đến đau khớp cực kỳ khó chịu. Dữ liệu từ National Academy of Sports Medicine chỉ ra, giữ khuỷu ở góc 45 độ so với thân tăng, kích hoạt pectoralis bây giờ lên 20% so với xòe khuỷu ngang vai. Xám so sánh luôn, với volume 3 set, mỗi set 10 rep, form chuẩn giúp phục hồi nhanh hơn, trong khi form sai làm mỏi cơ thứ yếu như trapezius, cơ thang. Ví dụ thực tế luôn, nếu bạn hít đất với vai nhún lên gần tai, lực bị mất vào cơ cầu vai thay vì đẩy thân lên. Biến thể tay rộng hẹp thay đổi trọng tâm cơ, nhưng phải dựa trên form cơ bản. Narrow grip, tay hẹp, sẽ dùng lực lên cơ tricep brachii, cơ tam đầu và phần trong cơ ngực. Theo nghiên cứu BMC PubMed Central 2016, với EMG cao hơn 15% ở tricep so với chuẩn. Ngược lại, quad grip, tay rộng, nhấn vào phần ngoài ngực và serrator anterior, caudal, nhưng rủi ro vai sẽ dễ bị đẩy cao nếu không có kinh nghiệm. So sánh luôn nhé, với việc intensity tương đương, tay hẹp giúp xây bắp tay sau, tay rộng giúp mở rộng ngực, nhưng cả hai đều vô ích nếu co của bạn không ổn định. Cho nên dù tập biến thể hít đất nào thì co cũng cần đúng động tác. Đó là lý do push-up quỳ gối luôn dành cho beginner. Động tác này sẽ giúp bạn giảm tải 50% sức nặng, nhưng vẫn giữ vai đẩy về trước ở đỉnh để cơ ngực chuyển động full range. Bây giờ bạn nghe kỹ đây, Xám sẽ giúp các bạn tập luyện cơ ngực tại nhà, nắm được các quy tắc cơ bản để không bị chấn thương khớp. Bắt đầu bằng bước 1, xác định form cơ bản bằng cách đứng trước gương, đặt tay rộng hơn vai một chút, siết co và cơ mông như thể ép hết không khí ra ngoài để thân thẳng. Đó bằng cách ghi video tự quay và kiểm tra xem có sụp không. Mục tiêu là 10 rep chuẩn mà không rung người. Bạn có thể bắt đầu ngay, cảm giác như cơ thể đang khóa lại, vững chắc hơn hẳn. Tiếp theo, bước 2, thử biến thể dựa trên mục tiêu, narrow cho tam đầu bằng cách thu tay hẹp 50% vai, hoặc quay cho ngược ngoài bằng cách mở rộng 1.5 lần. Cảm giác sẽ khác hẳn, như lực tập trung chính xác hơn. Cuối cùng, bước 3, sửa lỗi phổ biến hàng tuần, như tránh cùi chỏ xòe ra ngoài bằng cách tưởng tượng khuỷu còn vài cm nữa là sẽ ôm thân, và kiểm tra vai không nhún bằng cách đẩy vai về trước ở đỉnh. Bạn sẽ thấy tiến bộ nhanh, không còn đau vai nữa. Anh em không cần hít đất 100 cái, chỉ cần làm đúng động tác để co bật công tắc cho ngực. Nếu anh em thử áp dụng kế hoạch này một tuần mà cảm giác nhức mỏi cơ ngực rõ rệt, đừng tin Xám, hãy kiểm chứng với cơ thể bạn, rồi hãy comment kết quả nhé.